Yeah, I think we all know that it's a big game between two very good teams, two very famous countries in the region that are dominating all the last competitions. So we expect a great attendance here. We really hope that our fans will come to support us like they did before. And I am pretty sure that it will be a quality game. A lot of national team players playing from Buriram, from us. They know each other from the national teams, plus a lot of good foreign players as well. And I'm really excited that we will have a great match here for the fans. Of course, always willing that at the end we get the best result, but we will also want to see a very good match. Chào tất cả quý vị đến cuộc họp ngày hôm nay. Đối với trận đấu ngày mai, chung kết ngày mai thì tôi hy vọng là một trận đấu hay giữa hai đội bóng, đặc biệt là với câu lạc bộ Buriram United và một câu lạc bộ rất là nổi tiếng trong đấu trường khu vực. Đối với trận đấu trước thì chúng tôi đã có sự cổ vũ nhiệt tình trên sân của khán giả dành cho đội Công an Hà Nội ở trận đấu bán kết, và tôi hy vọng rằng là trận đấu ngày mai chúng tôi cũng sẽ chào đón một lực lượng khán giả đông đảo để cổ vũ cho chúng tôi, và hy vọng đây sẽ là một cái trận đấu mà có chất lượng chuyên môn cao giữa hai đội Buriram United và Công an Hà Nội. Và đây là đội bóng mà cả hai đội bóng đều có những tuyển thủ quốc gia rất là nổi tiếng và những cầu thủ nước ngoài cũng rất là chất lượng. Tôi hy vọng là trận đấu ngày mai sẽ là một trận đấu vô cùng hay. Chào tất cả mọi người. Hướng tới trận đấu chung kết lượt đi ngày mai thì toàn thể đội bóng Công an Hà Nội đã có cái sự chuẩn bị tốt và hướng tới trận đấu ngày mai, và mong rằng sẽ có được một kết quả tốt với một màn thể hiện đẹp mắt, hướng tới để dành tặng cho khán giả cả nước cũng như là khán giả thủ đô, và cũng là một bước tạo cái tiền đề cũng như là cái sự chuẩn bị tốt và một kết quả tốt để hướng tới một cái trận chung kết lượt về. Tôi xin hỏi một câu hỏi cho huấn luyện viên, đấy là ở trong trận đấu này thì Buriram đã không có sự phục vụ của Supanak Nguenta, thì theo ông đó có phải một cái lợi thế của Công an Hà Nội ở trong trận đấu sắp tới hay không? I mean, Supanak is a fantastic player. For me, he will be the next big star here from the new generation. I will not say that's an advantage. They're just missing one very important player, but they have plenty of good players, especially in that position as well. They have good foreign players there. They have good Thai players there. So Buriram has a lot of options. They are good enough and have a squad good enough to replace all the players. But again, Supanat, of course, every team or every coach that would miss a player with that quality would feel a little bit hurt. But as I said, they have plenty of options. Các bạn, đối với Supanat là một cầu thủ giỏi, một cầu thủ xuất sắc và một ngôi sao đang lên các bạn, thì cái sự tiêu bóng của Supanat trong trận đấu ngày mai thì cũng là cái tổn thất của đội bóng đối phương và cũng là tổn thất cho các huấn luyện viên các bạn. Tuy nhiên đối với Buriram thì họ không chỉ có một cầu thủ xuất sắc các bạn, họ có hàng loạt những cầu thủ quốc gia Thái rất là xuất sắc, và những cầu thủ nước ngoài các bạn đều là cầu thủ rất là xuất sắc các bạn. Tôi tin rằng là đối với Buriram thì họ có đủ sức mạnh, chiều sâu đội hình đủ tốt cho trận đấu ngày mai, chứ không riêng chỉ vắng mặt của Supanak. Câu hỏi Quang Hải, theo cái lợi thế của Công an Hà Nội so với Buriram ở trận đấu sắp tới? Hải nghĩ rằng là sự chuẩn bị của toàn đội cũng như là được thi đấu trên sân nhà cùng với sự cổ vũ của khán giả nhà, thì đấy sẽ là cái nguồn động lực lớn đối với toàn thể anh em cầu thủ để thi đấu thật là tốt và hướng tới một kết quả tốt. Xin hỏi huấn luyện viên Polking là Công an Hà Nội thì cũng từng thắng đối thủ này ở vòng bảng, tuy nhiên đấy là chuyện quá khứ thôi, và hiện tại thì cũng nhiều ý kiến đánh giá Buriram khá là mạnh. Thế thì theo ông thì cái việc mình đã vào đến chung kết của trận đấu và chắc chắn tối thiểu ngôi Á quân đã là một cái thành tích tốt, và phải chăng là đấy cái sự thoải mái để thành tích đã đạt được thì cũng sẽ là tạo sự thoải mái cho toàn đội ở cái trận đấu tới, không bị quá để chịu một cái áp lực vô địch không? Look, I believe the game in the group stage has nothing to do with the game tomorrow. Totally different teams, totally different
situation. Now is the big final. There was the first game of the group stage, totally normal game. That is now, again, because it's the first final of the Shopee Cup, first time that we play that tournament. That game is very special. Both teams, after that first game, they got a lot of games. They change a lot of players. They change many scenarios that in the league. Buriram won the league. Buriram is still in the other competitions in Thailand. We also have a lot of games here. We are also in the semi-final of the cup. It's a totally different game from the first game. Different players, different lineup, different feeling. It's a final feeling now. Các bạn, giữa hai trận đấu đã qua, đối với trận đấu gặp Buriram ở vòng bảng thì đấy là một trận đấu hoàn toàn khác biệt. Trận đấu đã xong và đã kết thúc các bạn. Đối với trận đấu tiếp theo, trận đấu ngày mai là một trận đấu vô cùng quan trọng, một trận đấu hoàn toàn khác biệt các bạn, không có gì liên quan giữa các trận đấu với nhau các bạn. Buriram đã có thay đổi rất nhiều cầu thủ và cũng đã thay đổi hoàn toàn đội hình và họ cũng đã có vừa giành chức vô địch Thái Lan xong và họ cũng còn đang ở trên cái đường đua với các giải đấu quốc nội nữa các bạn. Do vậy cái trận đấu, hai trận đấu là hoàn toàn khác nhau và cái cảm xúc của các trận đấu cũng là hoàn toàn khác nhau. Xin lỗi Quang Hải. Sorry, one thing, because now you mentioned that, I remember. I really would like to question that. It's not a complaint, nothing. I'm just talking to the organizers of the tournament, because now you just mentioned, I remember that. We, in the group stage, we had a fantastic group stage. We finished first. We managed to beat Buriram, that is difficult. They finished second. I know there is another group playing, but now we are playing a final with home and away games, and we, as the team that had the best group stage campaign, are playing the second final in the opponent's home. I really would like to try to understand that better, or even give my opinion only. I believe when two groups, the two number ones, they beat the two number twos in the semi-final, okay, a fair is a draw. But at the end, if one number two beat the number one, who has the best campaign, who played the best group stage, should have the advantage to play the second. Is the biggest game ever, is the final, not tomorrow, but in 8 days in Buriram. That's the biggest game of the tournament. Where is our prize for playing a group stage in that way and so good like that, if now we have not the advantage to play the second final at home? It's just a question. It's not a... I was just thinking now, because you remember me that we beat them, but at the end, I think would be a little bit more fair if, again, the best team in the group stage must have the advantage to play the final at home. You see how important it was to play the second game against Makassar at home. We got our fans here, they make here this stadium crazy, everyone pushing us. We managed to win. And then we were in the final, but now we need to play tomorrow. Okay, they will come, they will help, we need a good result. But then you need to go to Buriram, guys. Of course we're gonna fight. We're gonna fight both games. I'm just, now you remember me that. I would like to try to understand why is that kind of rule or draw or whatever, must be a draw. Các bạn, bởi vì các bạn vừa nhắc đến cái trận đấu và giải đấu thì tôi chợt nhớ lại cái việc mà cũng đặt ra một cái câu hỏi là đối với trận đấu vòng đấu bảng các bạn, thì chúng tôi đã gặp đội Buriram và giành chiến thắng trước đội Buriram. Sau đó thì cả hai đội cùng tiến vào bán kết và cả hai đội đều giành chiến thắng trước hai đội ở bảng B. Do vậy nên là cái kết quả của vòng bán kết là tương xứng của hai đội như nhau. Tuy nhiên rằng cái điều chúng ta cần nhắc đến ở đây là gì, là cái lợi thế lẽ ra nên được sử dụng, lợi thế lượt trận đấu lượt về trong trận chung kết nên được sử dụng cho đội bóng tốt hơn các bạn ở cái trận đấu vòng đấu bảng khi mà đã phân định ngôi thứ nhất nhì của bảng đấu bảng A. Do vậy nên là cái câu hỏi này cũng là cái câu hỏi mà đặt ra cho ban tổ chức, không phải cho các bạn mà cho ban tổ chức của AFF, ACC Shopee Cup. Thì đây là một cái câu hỏi mà tôi cũng đang cố gắng tìm cách để hiểu lại cái vấn đề nó nằm ở chỗ nào và tại sao lại bị mất đi cái lợi thế như vậy. Thì các bạn biết rằng là cũng giống như trận đấu gặp Makassar các bạn, thì chúng tôi đã thi đấu lượt đi ở trên sân khách
và lượt về để thi đấu trên sân hàng đẩy trên sân nhà. Thì các bạn biết rằng là cái trận lượt về với cái sự cổ vũ nhiệt tình của đầy ắp khán giả trên sân, các bạn đã giúp chúng tôi rất nhiều và tạo động lực và tạo ra sức mạnh để cổ vũ chúng tôi, và chúng tôi đã giành chiến thắng. Đấy, tôi nói ví dụ một cái ví dụ như vậy các bạn. Thì cái trận đấu quan trọng nhất của mùa giải không phải là trận đấu lượt đi các bạn. Rõ ràng là như vậy, chúng ta sẽ đấu 2 đấu lượt đi và lượt về trong một trận chung kết. Nhưng trận đấu của mùa giải là trận đấu lượt về. Đó là một cái câu hỏi mà chúng tôi đặt ra. Vâng, xin hỏi Quang Hải là cá nhân anh chuẩn bị như nào cho trận chung kết và đặt mục tiêu gì cho trận đấu sắp tới? Cá nhân Hải cũng như là toàn đội đang chuẩn bị tích cực và cũng đã hoàn tất những cái khâu chuẩn bị cuối cùng để hướng tới trận đấu ngày mai. Và chắc chắn rằng là với cái trận lượt đi này thì cá nhân Hải cũng như là anh em muốn tạo một cái lợi thế để trước khi bước vào cái trận lượt về, và muốn thi đấu trên sân nhà thể hiện một màn trình diễn tốt cũng như là một kết quả thuận lợi. Quang Hải, bạn nghĩ thế nào nếu mà trận đấu mà ở cái giải đấu này, trận đấu Shopee Cup này, nếu như mà Công an Hà Nội giành chiến thắng trước đội Buriram và sẽ là một cái chiến thắng tuyệt đối của bóng đá Việt Nam trước bóng đá Thái Lan? Anh nghĩ rằng là bản thân Hải cũng như là anh em cầu thủ đều tự cảm nhận được rằng là đây là một trận đấu mà mình phải thể hiện được khả năng của mình, khả năng của từng cầu thủ, khả năng của sức mạnh của đội bóng. Và Hải nghĩ rằng là bước vào trận chung kết thì ai cũng muốn thắng cả, và đội bóng nào sẽ thể hiện được bản lĩnh của mình, đội bóng nào sẽ thể hiện được những cái gì mà tốt nhất của mình thì đội bóng đấy hoàn toàn xứng đáng giành chiến thắng và giành được chức vô địch rồi. Và Hải nghĩ rằng đây cũng là một cái màn so tài rất là hay của hai nền bóng đá, và cá nhân Hải, cá nhân của Công an Hà Nội được đại diện cho bóng đá Việt Nam để thi đấu, và rất là mong muốn và cũng sẽ cố gắng để giành được chức vô địch. Nếu không còn câu hỏi thì chúng ta sẽ kết thúc phần trao đổi đây. Cảm ơn. Thank you very much.